Trái tim của tử thần CHAP6 anh dám Liêu Tịch dường như quên mất cậu ta là ai rồi, cô Vị tức giận mà lớn tiếng. Anh ta vẫn bình thản khoanh tay trước ngực, vẻ mặt lạnh lùng nhưng đôi mắt màu đỏ rực nhìn cô sao tôi lại không dám. Liêu Tịch mím chặt môi, mặt đỏ bừng bừng, dường như máu nóng đã dồn lên tới não rồi. Con người này, mà không phải nói là tên ma này là ai mà anh nói ngang ngược đến thế. Cho dù không phải con người nhưng cũng phải biết lý lẽ một chút chứ, đã uống máu người khác vậy mà còn dửng dưng không biết xin lỗi. Cơ mà hắn ta nếu biết lỗi thì đã không cắn mình lấy máu rồi. Trời ơi, điên mất thôi. Liêu Tịch đánh mạnh vào trán mình, cô bất lực rồi, tốt nhất im lặng, phải, cô nên câm luôn với tên ma vương này. Liêu Tịch giơ hai tay như đầu hàng, giọng điệu tuy còn pha giận, nhưng cũng dịu hơn lúc nãy một chút thôi. Được rồi, tôi đang có chút đói bụng nên có lời nói không đúng với anh, coi như là tôi đã sai khi dám so đo với người cõi trên như anh đi nhé. Chàng trai nhếch môi, khóe miệng như đang khinh bỉ lời nói của Liêu Tịch. Anh ta cúi thấp đầu nhìn sắc mặt Liêu Tịch, khiến cô la toáng lên ngồi bệt xuống đất này. Anh định làm gì? Sàm sỡ tôi à? Không được đâu, tôi có chồng rồi, còn có con rồi. Hóa ra cô không những số mà còn bị tâm thần nữa. Nữ nhân như cô còn lâu tôi mới để tâm đến, huống hồ gì là sàm sỡ cô. Bệnh Hoàng Liêu Tịch tuy không phải siêu mẫu nhưng cô cũng là hoa khôi của Đại học Y khoa, luôn được nhiều anh chàng bày tỏ tình cảm. Vậy mà lần đầu tiên trong cuộc đời, cô bị gọi là xấu, là tâm thần, điều này vượt tầm chịu đựng của cô rồi. Nhưng mà vừa nãy nếu không phải anh ta có ý đồ sàm sỡ cô thì là ý gì nhỉ? Đôi mắt này của cô, rất giống với một vật tôi đang tình. Liêu Tịch dựng tóc gáy, cô chớp mắt ngạc nhiên. Lại thêm một người nữa phát hiện ra điều bí mật mà cô luôn che giấu rồi. Nhưng cơ mà không sao, dù gì anh ta cũng đâu phải người, đâu thể đi rêu rao lung tung được. Nhưng mà, anh ta nói rằng đôi mắt mình giống vật mà anh ta đang tìm kiếm, chẳng lẽ lại muốn moi mắt mình sao? Lạy Phật, không thể nào như vậy chứ, cho tôi đôi mắt của cô. Anh ta đột nhiên cất giọng làm tan biến dòng tâm trạng của Liêu Tịch. Cô sợ hãi xua tay, đừng, không được đâu, không có mắt làm sao tôi có thể nhìn thấy được. Nhưng thứ này không thuộc về cô, nó là bảo vật của ma giới hoang đường. Xảo ngôn. Anh là ai mà tự dưng đến đây nói những điều bậy bạ này chứ, rồi còn muốn lấy đôi mắt của tôi. Anh nói điều gì thì sự thật đều đúng như vậy sao? Đừng có mà bị chuyện nữa, anh đi đi. Liêu Tịch đẩy người chàng trai kia ra, cô quát lớn, một phần cũng sợ hãi bởi vì hắn ta mạnh hơn cô, cho dù hắn ta có muốn moi đôi mắt của cô cũng không thể nào ngăn cản. Tôi là ai cô biết mà? Anh ta nhíu mày, mỗi bước tiến của anh ta là mỗi bước lùi của Liêu Tịch, cho đến khi dồn cô đến bên một chiếc giường, cảm nhận được mình đang chạm phải một tử thi. Liêu Tịch hoảng loạn, mồ hôi rơi xuống lột đột. Đừng mà, tôi không muốn, bị mù, thứ đó không thuộc về cô. Giọng nói anh ta ngày một đanh thép. Liêu Tịch lắc đầu, cô bắt đầu khóc. Tại sao lại không phải là của tôi chứ? Khi tôi vừa chào đời, tôi đã có đôi mắt này rồi, đó là vật ba mẹ tôi cho tôi mà. HIC bảo vật âm giới, nên trở về với nơi ở của nó, như thế nó mới được bảo tồn. Hôm nay nó ở trên người cô, chỉ là tạm bợ, đến lúc nào đó, nó cũng sẽ quay về với chủ nhân thực sự của mình. Cả không thể nào, tôi mới chính là chủ nhân của nó. Liêu Tịch ôm đầu, cô rất sợ. Người có thể quyết định số phận của nó, chỉ có thể là tôi. Chủ quản của ma giới. Anh ta giơ bàn tay ra, trên ngón tay xuất hiện một chiếc nhẫn kim cương đen lấp lánh, móng vuốt dài ghê rợn muốn cướp đi đôi mắt của Liêu Tịch. Đừng mà. Liêu Tịch hét một tiếng thất thanh, cảm nhận hai bên mắt đau nhói, hình như cô sắp mất đi đôi mắt rồi. Đau quá, cảm giác này. Hai viên ngọc này chẳng hiểu vì lý do gì mà ở trên khóe mắt cô, máu tươi từ hai bên mắt chảy ra. Liêu Tịch không dám chạm vào đó nữa, chất lỏng này, mùi tanh này, là máu. Tại sao cô lại đau đến như vậy? Cũng không còn thấy ánh sáng được nữa rồi. Tại sao ông trời lại đối xử bất công với cô đến như vậy?
Tên ác ma này là ai, vì sao lại bước vào cuộc đời của cô, cướp mất đôi mắt của cô, còn tự nhận là ma vương, chủ quản gì đó của ma đạo. Thực tàn nhẫn, mắt của cô mất rồi. Hết C6.